làm từ sáng tới khuya luôn, chưa xong được cái bể nữa. Quá dữ anh ơi. Tắm khuya rồi. Thì chạy gì đâu mũi dữ vậy trời. Quá mũi anh ơi. Ngon sớm. Mũi cắn với trẻ không thua. Về xuất nhà đam. Ê gì về xuất con má hết rồi. Gấp quá mà biết hạt chưa chưa làm không có gì không chè rồi trời gì chạy có một cái bao thôi anh trước bao mà thử lại nó quên có hù. Rồi vô có như đó thôi ha, rồi hiểu bên này sao? Còn bao nữa không? Nói lại. Đứng đi. Đâu gà nơi kiếm. Sao không chảy cái kia xuống luôn mà anh chảy này lên chứ nha. Mở này kìa. Bắt kìa anh không, bạn anh không nhảy đâu. Đã. Chuyện tay em mở anh. Mượn thử chưa bây? Mượn thử chậm nè. Đâu đã với ta rồi. Thôi thôi anh dục luôn đi em quay được rồi. Ôi nó tung ra kìa anh. Nó nhảy ra tung ra kìa hả? Dùng kia mày. Dùng kia đây. Nhà này rộng thiệt anh ơi. Thấy mở mấy lần ơi, con phải để ngoài vậy mà giữ cái cửa. Nhảy xuống chắc xỉu luôn quá. Bụng người quá. Ừ. Mới 4 con anh này. 5 con. Cái này mà mình bỏ mấy con dế với con gì vô nó ăn chứ đã mình ha. 21 thì mình đi mua cho nó sao? 6. Ngủ. Xíu nữa là bắt thêm con rồi trời, bắt khó nha anh. Vậy không? Bậy sao không? Cái tẹp.
Hả? Phải không? Ra hết chưa? Quá đỉnh, quá đỉnh. Nó ghẻ gì trống vậy? Ê! Anh nó mổ cái gì chổng kìa anh. Bỏ bể qua nãy để tạm đi qua ngay làm luôn. Ừ. Mở ra làm cho hết nước nó chỗ nào nhà nó chuyện trời nó chảy nó như là nó cắt kim từ kia rồi. Ừ. Rồi bắn con nó giữ lại đỡ đi. Con vô hội bay xuống hết nó đều phục quá. Cái này nó trong mặt nó không khỏi. Nó nói mà hút chết trên đây hết mới được. Tỉ rồi vô. Nó cứ vô quá. Ôi. Sao rồi sao đốt anh sao anh không gỡ cái bóng đèn ra trước đi anh đút cái lỗ này vô, vô trước xong anh hai cài bóng đèn vô gì đó dễ gì vô nổi gì vô nổi vậy máy cộng dây điện lên này nè. Đây hả? Để đây nó dạy vô được rồi. Á đù. Cái gì? Kìa. Để đây nó dạy thôi, cần chẳng rồi. Nã bên nã anh chịu dỡ miếng tăng lên nên thọt vô trống. Nãy nó dạy vô được rồi. Đi sao đứt này vô được. Chỗ này kiến nha. Gì đây? Gì đâu? Trời ơi. Rồi bật lên. Không vô nó móc lưỡi chân anh. Đó, im rồi đó. Thật luôn anh. Sáng là không cần đèn pin luôn chú. Thì trời sáng rồi trời. Mẹ nhóc luôn. Mở ra quay phim cái này. Sáng anh ha. Chân luôn vậy. Quá đã quá đã.